Ta cùng họp hân nơi đây, mọi người bên nhau ta hát mừng sinh nhật. 1, 2, 3 ta cùng thôi tắt nên. Happy birthday to you. This day all together we'll be, and we'll all sing for your birthday. 1, 2, 3 we blow out the candles. Happy birthday to you. Happy birthday to you. And happy birthday to you. Mừng sinh nhật 1, 2, 3 ta cùng thôi tắt nên. Happy birthday to you. On this day all together we'll be, and we'll all sing for your birthday. 1, 2, 3 we blow out the candles. Happy birthday to you. Happy birthday to you. And happy birthday to you.
birthday, happy birthday to you. On this day, all together we'll be, and we'll all sing for your birthday. 1, 2, 3, we blow out the candles. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. And happy birthday, happy birthday to you. Ba sẽ là cánh chim đưa con đi thật xa. Mẹ sẽ là cánh hoa cho con cài lên ngực. Ba mẹ là lá chanh che chở suốt đời con. Vì con là con ba, con của ba rất ngoan. Vì con là con mẹ, con của mẹ rất hiền. Ngày mai con khôn lớn bay đi khắp mọi miền, con đừng quên con nhé, ba mẹ là quê hương. Quả thật là một ngày hạnh phúc lớn lao nhất của gia đình anh Tinh và chị Diễm. Càng hạnh phúc hơn nữa khi bé Diễm My, đứa con thân yêu của họ, chính thức vừa tròn 1 tuổi. Và để kỷ niệm 1 năm có được thành quả lớn lao này, hôm nay là ngày 28 tháng 9 năm 2017, gia đình có tổ chức một buổi tiệc sinh nhật long trọng để ghi nhớ một ngày mang nhiều ý nghĩa này. Và không thể để quý vị phải chờ lâu hơn nữa, xin mời chúng ta cùng nhau hướng mắt về sân khấu và dòng tràng vỗ tay thật nồng nhiệt để cùng chờ đón những nhân vật chính thức ngày hôm nay, đó là anh Tinh, chị Diễm và đặc biệt nhất là bé Diễm My. Nào xin mời. Chị bé Diễm My cảm thấy vui, mà thật sự anh chị Tinh Diễm là những người cảm thấy niềm hạnh phúc trào dâng trước sự có mặt đông đủ của quý vị khách quý ngày hôm nay. Vậy thì thay cho bé Diễm My thì xin mời anh Tinh sẽ có những chia sẻ của mình. Xin mời anh ạ. Nói chung hôm nay là ngày thôi thôi của bé Diễm My, cũng là cháu của mọi người ở trong đây. Nói chung mình là một người ba, mình không biết nói gì hơn. Mình cũng cảm ơn là bà con với lại các bạn nói chung đã dành thời gian quý báu tới đây để dự buổi tiệc thôi nôi của con của Tinh, cũng là cháu của mọi người. Và Tinh cũng rất cảm ơn mọi người đã dành thời gian quý báu tới đây. Và Tinh cũng chúc mọi người đêm nay thật là vui vẻ và ngon miệng và sức khỏe luôn luôn tốt. Vâng, cảm ơn những chia sẻ của anh. Và ngay bây giờ xin mời hai anh chị chúng ta cùng nhau thắp nến. Nào và ngay bây giờ xin mời chúng ta cùng nhau nâng lên lên ạ. Và hô tiếng vô sau 3 tiếng đến của chúng tôi ạ. Nào xin mời đi đâu ạ? Nào xin mời 1, 2, 3. Thank you.
vàng, mẹ là cây nến xanh, con là cây nến hồng, ba ngọn nến lung linh. Thắp sáng một gia đình. Em nào biết cho lòng anh từng đêm thâu
xa, hỏi người còn nhớ đôi bên một ngày đến xuyên một bước em.
chiều sương quả là môi mỏng mai tắm quá bờ vai bờ môi con nhắn nhó thuyền cửa đài sóng ra rào và kỷ niệm mộng mơ nhớ thương mùa tường nở ngàn chia đôi bờ em đứng chờ gần nơi dáng em chân mình mạt như cát biển tóc em say như dòng nước hạ xa tình ta đẹp vòng trăng soi sáng bên chúng mình lưu niệm ngũ hành mình mạt như cát biển, tóc em xanh như giọt nước hạ giang, tình ta đẹp như vầng trăng soi sáng, bên chúng mình lưu niệm ngũ hành sương, tình ta đẹp như vầng trăng soi sáng, bên chúng mình. Để Việt Nam bắt người sang quốc, nghe đâu đây tiếng vọng hòa bình. Lời buồn nhỏ đời bắc long lanh, nghe tin con vẫn còn ngày xanh. Một cành hoa em cài mái tóc, anh đưa em xa hoàng đường dài. Người thành đồ anh may áo cưới, ta thương nhau xây dựng ngày mai. Ta yêu mình, tình đừng phá mãi. Đến em đừng đó vùng có hoa, đến em đừng, đến những lời chia sẻ thân thương. Ta bước vào đam mê,
xin em cứ trọn lời thề, dù mình nghèo người nơi khen chê, ta thương nhau giữ trọn tình quê. Thank you.
cười em